không còn anh ở bên cạnh. Em mới cảm nhận được em yêu anh biết chừng nào. Thật là đang đợi em. Em chịu đựng đau buồn như vậy là đáng lắm phải không? Ngập tràn tiếng thơ, chúng ta giờ chỉ còn lại là đáng đợi em lắm. Đường về vắng anh, lang thang tháng ngày, em mới biết lòng mình đớn đau. Yêu sao những buổi chiều cơn mưa đến thật nhiều, bên sông có người đứng trông chờ. Thương đôi mắt long lanh, môi xinh chút ngại ngần, cho nhau những ngày tháng phiêu bồng. Em đến để tạ tội với anh đây. Những ngày vừa qua em nhớ lại từng chuyện, từng chuyện dù là nhỏ nhặt nhất đã từng xảy ra với em và anh. Em vừa hạnh phúc lại vừa đau lòng. Anh yêu em tới như vậy, nghĩ cho em nhiều như vậy, mà em thì em thật khờ phải không anh? Tại sao em có thể tin tưởng anh ta một cách ngây ngô đến như vậy? Anh đã buồn biết mấy khi biết em là kẻ phản bội. Trên đường lên đây chắc là anh đau lòng lắm. Tai nạn này là do em gián tiếp gây ra. Anh ơi, em không biết phải làm sao để chuộc lỗi hết. Em biết là mình không đủ tư cách, nhưng mà em yêu anh. Đăng Duy ơi, anh có nghe em nói không? Em thật lòng rất yêu anh. Em nhớ anh nhiều lắm anh ơi. Em biết phải làm sao đây để gặp được anh. Anh ơi, em không muốn sống nữa. Em muốn đi theo anh. Anh ơi, anh đang ở đâu? Anh mau tới đón em đi cùng. Em biết tìm anh ở đâu đây. Son, có cần tôi đỡ đứng dậy không?
còn vương hơi ấm nồng nàn, tình ai đã vụt bay.